Om Mani, chào tất cả các bạn. Tôi là cư sĩ Phúc Thành, giám đốc của Trung tâm Thiền Khí Công Hoa Vô Ưu. Trong video này, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một phương pháp vô cùng đặc biệt, phương pháp mở khớp để ngồi thiền kiết già. Xuất phát điểm của phương pháp này là do từ ngày xưa tôi đã ngồi thiền cách đây từ 7 năm rồi. Nhưng trong vòng 6 tháng đầu tiên, tôi cũng chỉ mới có thể ngồi được bán già thôi. Ngồi bán già được tầm 45 phút là chân nó khá là tê mỏi rồi. Ngồi kiết già lúc đấy thì vô cùng là khó khăn. Bắt chân lên chỉ có thể ngồi được tầm 5-10 phút thì đã có những sự đau đớn ở các khớp nhất định. Vì vậy tôi đã nghiên cứu, tôi tìm hiểu, tôi khai sáng ra cái phương pháp mở khớp này. Nó sẽ mở hoàn toàn lại hệ thống cơ xương khớp ở đôi chân của chúng ta, mở được khớp háng, mở được khớp ở mắt cá chân, khớp đầu gối. Những cái khớp rất là quan trọng để giúp chúng ta ngồi thiền kiết già lâu. Chúng ta có thể ngồi được 45 phút, 1 tiếng mà thân ít bị đau mỏi, tâm luôn luôn được an định. Ngay bây giờ tôi và bạn sẽ cùng nhau thực hành phương pháp mở khớp ngồi thiền kiết già này nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ để hai chân ra, hai tay của chúng ta nắm thành hình nắm đấm, đấm nhẹ thôi, nắm đấm hở. Ta đấm vào chân, bắt đầu từ chân trái trước. Đây là một phương pháp vô cùng đặc biệt, nó sẽ thông hoàn lại hệ thống kinh lạc, khí huyết ở đôi chân của bạn, giúp cho bạn ngồi thiền được lâu hơn, ít bị tê mỏi. Động tác thứ hai, ta sẽ để tay này, ta sẽ chà sát nóng chân. Đó, ta chỉ sát nóng từ trên xuống dưới thôi, nó là một chiều từ trên xuống dưới, làm thật kỹ càng, chậm rãi để khí huyết được lưu thông. Đổi sang chân bên phải. Động tác thứ ba, chúng ta vuốt khí ở chân. Kinh âm thì đi từ dưới lên trên, kinh dương thì đi từ trên xuống dưới đối với hai lòng bàn chân của chúng ta. Đó, thế nên chúng ta sẽ vuốt như này, vuốt từ dưới đi lên, mặt trong vuốt từ dưới lên, mặt ngoài này chúng ta vuốt từ trên đi xuống. Vuốt sẽ thấy lòng bàn chân rất là ấm nóng, đôi chân rất là ấm nóng, khí huyết được đả thông. Lát nữa ngồi thiền nó sẽ ít bị tê mỏi hơn. Đó, tôi đã thấy rất là ấm nóng ở chân trái của tôi rồi. Bây giờ tôi chuyển sang bên chân phải đây. Mặt trong vuốt từ trên, từ dưới đi lên, mặt ngoài đây vuốt từ trên đi xuống phía dưới. Rồi, đến động tác tiếp theo, chúng ta sẽ mở vùng kheo chân này. Vùng này rất là đau đớn khi ngồi thiền. Ta sẽ đấm vào vùng kheo chân này, thông hoạt kheo chân trước. Mặt trong là cái phần mặt trong đầu gối chúng ta vỗ nhẹ hơn, vì trong mặt trong này nó có xương, nó vỗ nhẹ thôi. Mặt ngoài chúng ta là phần mềm, chúng ta có thể tập mạnh, vỗ mạnh. Mặt trong là phần nhẹ, ngoài mạnh. Làm 3 lần như thế, rồi đến đầu gối chúng ta sẽ vỗ đầu gối. Động tác tiếp theo là mắc cá chân. Ta sẽ để chân nó hơi nghiêng một chút, nó tầm khoảng 30 độ này. Chúng ta vỗ nhẹ, vỗ vào mắc cá chân, không giữ khớp ở mắc cá chân. Ta cứ làm chân trái trước, rồi lát nữa chúng ta làm chân phải nhé. Hết mắc cá chân rồi, ta đến đấm lòng bàn chân. Lòng bàn chân thì da nó rất là dày chắc, và trong này có rất nhiều các huyệt đạo quan trọng. Trong đấy có huyệt xúc tuyển, là huyệt dẫn thẳng khí đến vùng thận. Ta đấm này, hai thông lòng bàn chân. Huyệt xúc tuyển ở đây, tiềm lõm ở lòng bàn chân là huyệt xúc tuyển. Ta để ngón tay cái chúng ta vuông góc 90 độ, 4 ngón tay còn lại chúng ta giữ chắc bàn chân này, bấm vuông góc 90 độ vào xúc tuyển. Bấm vào, chúng ta giữ một lúc. Đó, khoảng 5 đến 10 giây. Rồi chúng ta nhả ra, chúng ta xoay tròn trái sang phải. Hết bấm huyệt là chúng ta phải bấm vào. Đó, để giữ lại để khí ở vùng huyệt nó được lưu thông, nó đang được tác động rồi. Rồi chúng ta mới nhả ra, chúng ta xoay tròn từ trái sang phải. Chúng ta làm 3 lần như vậy. Bây giờ là lần thứ 3. Nhả ra xoay tròn từ trái sang phải. Bây giờ đến phần chân bên phải đây, tôi cũng vỗ mắc cá chân. Chúng ta để chân nghiêng tầm 30 độ như này,
chúng ta vỗ, đấm lòng bàn chân, ta phải đấm lực mạnh vì da lòng bàn chân rất là dày, có nhiều đại huyệt đạo ở đây. Điểm lõm ở lòng bàn chân là huyệt xúc tuyển, bấm vào thấy căng, tê, ấm nóng hết lòng bàn chân này, bắt đầu ngón chân cũng rất là ấm, tê. Là bấm như thế là chúng ta đã phát huy được công năng của huyệt xúc tuyển. Sau đây chúng ta nhả ra, chúng ta quay tròn trái xuống phải để kích hoạt khí ở vùng huyệt lưu thông hơn nữa. Hiện tại hai huyệt xúc tuyển của tôi đang rất là thông hoạt rồi nhờ cách bấm huyệt này. Ta bấm vào, ta nhớ không được vừa bấm vừa day vì như thế nó không tốt cho huyệt. Nó phải bấm xong chúng ta nhả ra, chúng ta mới bắt đầu day. Nhả ra, day. Bấm huyệt trước khi thiền định là một điều rất là quan trọng, nó giúp lưu thông khí huyết hơn, nó giúp lòng mạch hay còn thận chúng ta lát nữa ngồi thiền tâm được định hơn. Xong lòng bàn chân rồi, bây giờ chúng ta sẽ mở khớp gối. Ta sẽ để hai tay lên đầu gối, sau đấy chúng ta mở khớp gối ra như thế này. Ra này chúng ta phải làm không giới hạn, nhưng thường chúng ta làm khoảng 20 lần. Đó. Sau khi làm xong, ta chống hai tay về phía sau, chúng ta xoay tròn mắt cá chân như thế này. Cách xoay là ngón chân cái này chúng ta sẽ giữ cái ngón chân áp ngay bên cạnh ngón chân cái này, chúng ta giữ lại như này. Đó, để mình có cái điểm trụ để mình xoay tròn mắt cá chân. Xoay tròn mắt cá chân làm thông dịch khớp ở mắt cá chân. Bởi vì chúng ta biết là ngồi thiền kết già thì mắt cá chân rất là đau đớn vì nó phải ngửa lên gần như là hoàn toàn. Nên khi mình mở được khớp mắt cá chân rồi thì việc ngồi thiền nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Rồi bây giờ ta kéo chân trái lên, xoay tròn, tiếp tục mở khớp mắt cá chân. Mắt cá chân rất là dẻo rồi. Giờ đến chân phải, tương tự như vậy, ta xoay tròn. Tiếp theo là một phần rất quan trọng, đang ngồi thiền bắt được kết già hay không, nó phụ thuộc vào cái khớp háng ở hai bên đây. Đó. Và cái vùng bẹn này chúng ta cũng phải mở rất là rộng ra, khớp háng rất là rộng rồi mới có thể bắt kết già được lâu được. Ta sẽ dùng cái tư thế này. Đó. Và bập hai cái đầu gối của mình gần như chạm vào mặt sàn, càng sát càng tốt. Kéo chân sát vào cơ thể và bập hai đầu gối xuống. Làm được khoảng 30 lần để nó mở rộng khớp háng ra. Lát nữa mình bắt kết già được dễ dàng hơn. Tiếp theo động tác này chúng ta sẽ hít vào bằng mũi, thở ra bằng miệng và ép sát xuống. Hít mũi, thở miệng. Sau đây chúng ta giữ và thở tự nhiên vài hơi thở. Sau đây chúng ta mới hít vào. Đó, thở ra bằng miệng. Hít, thở miệng. Qua động tác này khớp háng của chúng ta sẽ mở rộng tối đa, chúng ta ngồi thiền nó được dễ dàng hơn. Động tác cuối cùng rất là quan trọng. Chân phải chúng ta thẳng, chân trái chúng ta kéo lên. Tay phải chúng ta nắm ngón chân của lòng bàn chân trái đây. Tay trái chúng ta ép cái đầu gối của chân trái xuống. Nếu bạn nào chưa xuống được hết thì chúng ta sẽ ép như thế này. Tập luyện quen rồi chúng ta xuống được hết, chúng ta ép sát cái đầu gối xuống đất. Bàn tay phải chúng ta kéo chân, kéo chặt các ngón chân. Đến lúc không kéo được nữa chúng ta giật về phía sau. Đó, 1, 2, 3. Rồi tiếp tục kéo. Kéo rất là căng để mở khớp mắt cá chân, khớp háng. Giật. Nếu mới làm thì các bạn sẽ thấy hơi đau một chút, nhưng lâu dần chính động tác này giúp chúng ta ngồi thiền rất là dễ dàng, khớp được mở hết hoàn toàn. Tiếp theo đến chân phải, bây giờ chân trái chúng ta thẳng. Bây giờ chúng ta ép đầu gối bên chân phải xuống. Chân trái chúng ta kéo chân, kéo thật là căng. Giật. 1, 2, 3. Lại tiếp tục kéo. Giật. 1, 2, 3. Kéo. 1, 2, 3. Đầu tiên chúng ta sẽ ngồi xếp bằng một lúc đã. Hai chân chúng ta bắt đầu điều hòa, bắt đầu quen lại. Chúng ta sẽ bắt đầu chuyển sang tư thế bán già, tư thế kết già. Nếu mà với người nữ chúng ta ngồi bán già và bắt chân trái lên, cố gắng bắt sát chân vào đây. Nhiều bạn bắt chưa sát chân, tức là chúng ta mới để chân ở cái phần mép đầu gối này, ngồi nó chưa được vững, lưng nó sẽ bị gù. Còn chúng ta ép sát chân, lưng nó sẽ tự động thẳng lên. Như vậy đây. Một điểm lưu ý nữa là với cái bồ đoàn đó, với cái tọa cụ ấy, là chúng ta chỉ ngồi trên một nửa cái
và phụ thôi. Hai chân chúng ta phải chạm ở dưới mặt đất như thế này. Chúng ta không thể ngồi toàn bộ ở trên cái tọa phụ của mình. Bởi vì mục đích của việc ngồi tọa phụ là để đằng sau chúng ta nó được tôn cao hơn, nó giúp cuộc sống chúng ta thẳng hơn. Và đằng trước, lát nữa mình ngồi kiết già, hai chân nó sẽ chạm vào đất. Đấy là mục đích của việc ngồi tọa phụ. Nhiều bạn chưa biết thì chúng ta lại ngồi hết cái phần diện tích của phần tọa phụ, nó lại không có tác dụng làm đẩy cuộc sống cao hơn. Chúng ta chỉ nên ngồi 1/2 thôi là đủ. Đây, với người nữ thì chúng ta ngồi bắt chân trái. Khi chúng ta bắt chân trái này thì phần thận bên trái nó sẽ hoạt động nhiều, khí nó sẽ vào bên thận âm bên trái, nó kích hoạt cái phần tính âm, nó sẽ tốt cho người nữ. Còn nếu chúng ta bắt ngược chân, nó lại không tốt cho sức khỏe của chúng ta, tâm của chúng ta nó lại ít được định hơn. Nên chúng ta nên bắt đúng chân. Người nữ chúng ta bắt chân trái như thế này. Người nam ta bắt chân phải. Đó. Bắt chân phải này, thật dương bên phải nó được kích hoạt thì nó bổ sung dương khí cho cơ thể, thì cảm thấy nó rất là tỉnh táo minh mẫn và ngồi thiền nó rất là được định. Vì một trong những cái nền tảng giúp cho chúng ta ngồi thiền nó có được định tâm hay không, ít bị vọng tưởng, thì chính là nền tảng về mặt năng lượng, về mặt khí. Nếu khí của chúng ta tốt thì tâm nó sẽ hỗ trợ rất là nhiều, tâm sẽ được định hơn. Thì với người nữ chúng ta phải ngồi bắt chân trái lên, người nam chúng ta bắt chân phải như thế này. Với những bạn mới tập thì chúng ta có thể tập bán già trước, được một thời gian quen rồi ta có thể ngồi kiết già như thế này. Ngồi kiết già thì ta đều bắt chân trái này lên trước, chân phải lên sau. Ngồi kiết già này. Đó. Thì khi ngồi kiết già thì cả hai quả thận đều được thông khí rồi, âm dương được tự nó được quân bình, thủy hỏa được tương tế. Khi ngồi kiết già này thì ngay vị trí đặt chân này là huyệt tam âm giao, giao của 3 đường kinh âm quan trọng: lá lách, gan và thận. Huyệt tam âm giao này đều sẽ được kích hoạt liên tục trong quá trình chúng ta ngồi thiền. Chân phải của tôi đang đè lên huyệt tam âm giao chân trái. Ngồi được bao lâu thì huyệt tam âm giao được bấm tự nhiên bấy lâu. Cơ thể nó rất là khỏe, rất là minh mẫn. Và khi mình ngồi kiết già này, hai quả thận nó sẽ được nạp khí liên tục, thì rất là tốt cho thận. Ngồi kiết già thì hai chân của chúng ta, hai cái đầu gối đó, nó đã chạm cái mặt sàn này rồi. Phần mông chúng ta chạm cái phần tọa phụ, nên người rất là thẳng, cuộc sống rất là thẳng. Ngồi thiền lâu mà tâm luôn luôn được an định, không lo bị gù lưng, mỏi lưng. Nên ngồi bán già một thời gian chúng ta cũng nên luyện tập tư thế kiết già này để có được những cái công năng tốt nhất trong thiền định. Có rất nhiều người tuổi đã cao rồi hoặc là xương khớp chưa được tốt lắm, nhưng sau chỉ 2 cho đến 3 tuần kiên trì tập luyện hàng ngày phương pháp mở khớp ngồi thiền kiết già này của tôi mà đều đã có thể ngồi được kiết già tốt. Trong các lớp khí công và thiền định của tôi, hầu như 20 người học phải đến 17 người, 18 người đều có thể ngồi được kiết già tốt rồi. Tất cả đều là nhờ tập khí công, giúp lưu thông khí huyết và tập phương pháp mở khớp này rất là tốt, giúp chúng ta ngồi thiền kiết già được lâu, có thể ngồi được 1 tiếng, thậm chí hơn, và thân nó ít bị đau mỏi hơn so với việc mà chúng ta ngay lập tức chúng ta ngồi thiền. Thì mình ngay lập tức ngồi thiền thì nó là tự động nó sang tĩnh ngay rồi. Thì còn ở đây chúng ta còn được tập khí công, rồi tập mở khớp rồi mới sang ngồi thiền, nó rất là tốt. Khí huyết nó được thông hơn, thân luôn luôn an ổn, tâm luôn luôn là an vui, vui vẻ. Vừa rồi tôi đã giới thiệu đầy đủ chi tiết cho bạn về phương pháp mở khớp ngồi thiền kiết già. Bạn hãy áp dụng phương pháp này hàng ngày, chắc chắn ta sẽ có được những giờ phút thư giãn, an vui ở trong thiền định. Hẹn gặp lại các bạn ở video các bài học tiếp theo. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn.